Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình gửi đến các bạn một cái món bánh ú nhân thịt trứng nè. Công thức mới, bánh ú ngon không cần nấu nè, cùng với bánh tét chuối luôn. Một công thức và mình cho ra hai loại bánh dân dã của miền quê. Mời các bạn xem video nha, bánh rất là hấp dẫn luôn. Nếu thích kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ mình và để nhận những video mới nhất từ kênh. Trước hết thì mình chuẩn bị lá dứa nè, một nắm lá dứa lớn mình cắt ra nhỏ nhỏ. Để cho có màu đẹp hơn thì các bạn dùng thêm đây là lá bồ ngót ha, mình tước cái lá ra, rửa sạch rồi cho chung vô lá dứa. Mình sẽ xay hai loại cho nó nhuyễn rồi mình lọc lấy nước. Tiếp theo là mình chuẩn bị nếp ha. Nếp này á thì mình dùng kg nếp Thái. Các bạn sẽ rửa cho nó sạch khoảng chừng 3 nước. Do nếp cho sạch hết nước rồi mình sẽ cho vô mình ngâm. Do kỹ thì tại vì mình ngâm lâu á, vàng nó gai ha. Rồi các bạn sẽ cho hết cái phần nước lá dứa và bột ngọt nè, mình cho vô đây. Và các bạn ngâm phần nếp này qua một đêm tới sáng ngày mai. Mình sẽ đi chuẩn bị 200g đậu xanh. Rồi các bạn sẽ cho nước vô. Mình cũng cho nước đậu vô cái mình ngâm đậu xanh trước vậy nè. Thì mình ngâm vậy khi nấu nó nhanh chín hơn, ngâm khoảng chừng tiếng đồng hồ ha. Tiếp theo thì mình chuẩn bị thịt ba rọi 300g, rửa cho nó sạch. Các bạn cho vào đây một muỗng canh hành tím và tỏi băm. Mình ốp vào đây một muỗng cà phê hạt nêm, một muỗng canh đường. Rồi trộn đều lên cho thịt nó ngấm đường, hạt nêm cũng như là hành tỏi. Mình sẽ đảo đều sơ. Rồi các bạn để đây, mình ốp thịt này khoảng chừng 15 phút cho thịt nó ngấm gia vị. Sau khi thịt được ở 15 phút rồi đó, bây giờ cái đường nó cũng ra nước rồi nè, nó ngấm gia vị vậy là được rồi. Mình sẽ cho vô trong cái chảo. Các bạn sẽ chiên sơ, không cần dầu. Chiên vậy cho thịt nó săn lại thì nó thơm. Bây giờ cái thịt nó cũng săn rồi nè, các bạn trở bề nó qua lại ha, để cho thịt nó ngấm cái phần tỏi và hành á. Rồi mình sẽ tráng nước vô trong cái dĩa hồi nãy á, một ít nước để mình cho vô nấu cái phần thịt này cho nó chín. Rồi mình để lửa nhỏ ha, đảo sơ qua một cái, để lửa nhỏ. Các bạn sẽ lấy nắp mình đậy lại, chờ khoảng 10 phút cho thịt nó chín. Sau 10 phút thì mình kiểm tra, tùy theo thịt lớn hay nhỏ ha. Đây mình thịt nó mỏng cho nên mình để 10 phút là được rồi. Mình xăm vào thấy nó mềm vậy là được rồi đó. Rồi tắt bếp luôn, mình chờ cho nó nguội. Quay trở lại đậu xanh mình ngâm được 1 tiếng đồng hồ. Do rút cho nó sạch nước. Rồi mình cho vô trong cái nồi nấu. Đậu xanh này á, các bạn cho vào đây một muỗng cà phê muối ha, cho cái nhân nó đậm đà. Nước thì mình chỉ cho nó xăm xắp cái mặt đậu thôi. Vậy là vừa nè, không có cho nhiều quá nhưng nó bị nhão ha. Nó vừa cái mí đậu là được à. Bắt lên bếp mình sẽ nấu cho nó sôi. Sau khi đậu sôi các bạn dỡ nắp ra liền, không thôi nó bị trào bọt ha. Có bọt thì mình hớt bớt cho cái nhân nó được trong hơn. Rồi bây giờ mình để lửa thiệt nhỏ, đậy nắp lại, nấu cho nó khô. Mình nấu được 10 phút nữa thì bây giờ nước nó cũng rút hết rồi nè. Xới lên thì thấy đậu nó chín mềm rồi. Rồi mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh đường nữa, để cho nhân nó thơm ngon, nó đậm đà. Rồi trộn đều lên. Tắt bếp luôn. Mình sẽ nhắc đậu xuống và mình trộn cho thật đều để cho đường nó ngấm đều, rồi mình để đây. Bây giờ đi cắt thịt nè. Mình sẽ cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ, để chút nữa mình cho vô mỗi cái bánh ú, vậy là nó vừa ngon nè. Rồi để thịt một bên luôn. Bây giờ mình để qua một đêm rồi thì các bạn sẽ đi
Mình đổ nó ra ha. Bây giờ nếp nó lên được cái màu xanh đẹp rồi nè. Mình ngâm vậy thì nó ngon, nhìn nó cũng đẹp. Xả nó bỏ đi, bỏ hết cái phần nước lá dứa này. Các bạn sẽ xả nước sơ lại, tại vì mình ngâm qua đêm á, nếu không xả sẽ nó bị chua. Rồi mình xả sơ vậy là được rồi nè, cho nó ráo nước. Mình chuẩn bị tiếp, đây là 50ml nước lá dứa và bột ngọt nè, nước cốt đặc luôn cho nó đậm màu. 1 chén dung nước cốt dừa, đây mình dùng nước cốt ép á, các bạn có thể dùng nước cốt dừa lon cũng được luôn. 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh muối cho vô cái nếp. Bắt cái chảo lên nè, các bạn cho hết cái nước cốt này vô. Mình cho hết chén nước cốt dừa vô luôn. Nước cốt dừa này mình ép cái mình cho vô tủ lạnh á, nên nó đặc lại. Đường và muối cho vô. Mình sẽ khuấy sơ và mình để nấu cho cái hỗn hợp này nó sôi bùng lên. Sau khi nó sôi bùng lên vậy nè, các bạn sơ qua cái rồi mình lấy nếp mình cho vô. Cho hết nếp vô. Các bạn phải nhớ nó sôi mình mới cho nếp vô ha, làm vậy thì hạt nếp nó còn nguyên, nó không có bị bể nát. Cho vô thì mình cũng đảo đều và mình đảo nhẹ tay. Đảo mình úp ngược lên á, vậy cho hạt nếp nó còn nguyên dạng. Mình xào sơ một hồi, bắt đầu nước cốt dừa nó rút vô phần trong nếp hết rồi nè, các bạn thấy nó khô là được rồi. Mình có chuẩn bị thêm trứng vịt muối để cho vô bánh ú. Mình sẽ tách ra, các bạn chỉ lấy cái lòng đỏ thôi ha, tách ra hết luôn. Mình lấy hết 5 cái trứng, cho vô chút nước để mình rửa cái chất mặn bớt đi. Rửa sơ vậy nè, cho nó đừng có tanh. Rửa xong rồi, bây giờ đây là dầu mè. Mình sẽ cho vô đây một ít dầu mè để trứng nó thơm hơn. Và các bạn đem hấp 5 phút. Hôm qua mình cũng có ướp chuối, đây là chuối xiêm nè. Mình cho vào đây 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh rượu trắng ướp và để trong tủ lạnh cho nó có màu. Tiếp theo là chuẩn bị lá chuối. Lá chuối này mình xé, mình lau cho sạch. Một miếng lớn là 2 gang và một miếng nhỏ. 2 miếng nhỏ này mình sẽ gói bánh ú. Một miếng vậy là khoảng 1 gang và miếng nhỏ hơn. Rồi bây giờ mình sẽ gói bánh tét trước ha. Một miếng lá nhỏ để lên miếng lá lớn. Múc nếp vô. Nếp này á, mình xào trước rồi thì gói nó cũng cố định, nó không có bị chảy tùm lum, dễ gói. Dàn đều phần nếp ra. Rồi mình sẽ múc chuối mình cho lên. Mỗi một đòn bánh thì mình sẽ cho vô đây khoảng nửa muỗng canh cái nước đường để cho cái bánh nó đậm đà hơn. Rồi lấy thêm nửa trái chuối nữa. Là 1 trái rưỡi chuối, các bạn ốp mạnh tay vô. Rồi mình túm lại liền. Túm cho nó sát vô luôn. Dùng một sợi dây ngắn thôi, mình cố định cái phần bụng bánh trước. Tùy theo cái đòn bánh lớn nhỏ mà các bạn xé dây rồi mình cắt ha. Đây mình gói bánh cũng nhỏ cho nên cộng dây khoảng chừng 7 tấc 8 tấc là được à. Cắt cái phần đầu bớt đi. Rồi mình sẽ lấy cái muỗng mình đè cho nó dẹp xuống. Làm vậy nó cũng vẽ cái phần nếp nữa. Các bạn túm 4 cái góc lại cho nó chặt vô. Mình lấy cái miếng lá nhỏ như nè, mình ốp cái đầu để cái bánh nó không có bị xì ra. Lấy thun buộc cố định trước đi, chút nữa mình buộc dây sau. Đối với cái đầu này cũng vậy luôn, mình cũng túm 4 cái đầu mép lại. Rồi buộc lại để bên. Cho vào đây tí xíu tiêu ha, ăn cay thì các bạn cho vô. Trứng mình luộc rồi mình cắt ra làm 2. Bây giờ mình sẽ gói bánh ú ha. Miếng lá chuối, miếng lá chuối lớn và miếng lá chuối nhỏ ốp ngược lại. Các bạn túm giống vậy nè.
mình túm cho hình cái quặng á, mà cái miệng nó phải lớn hơn chút. Rồi mình múc nếp mình cho vô, giống như gói bánh ít vậy đó, nhưng mà cái đầu này nó sẽ bự to hơn so với bánh ít. Bánh ít thì nó nhọn nhọn hơn. Rồi mình dàn đều nếp ra, múc đậu cho vô chính giữa, cho miếng thịt lên, nửa cái trứng vịt muối, rồi múc đậu phủ lên. Cuối cùng là múc nếp mình dàn đều lên cái lớp mặt cho nó kín cái nhân lại luôn. Dàn đều rồi các bạn dùng cái muỗng á, mình đè đè xuống cho cái phần nếp nó chặt. Rồi mình sẽ túm lại ha. Mình sẽ túm lại hình tam giác á, túm cho nó sát vô thì phần nếp nó không có bị chảy ra ngoài. Rồi vậy là xong cái bánh ú rồi nè. Bây giờ mình sẽ buộc dây luôn. Mình dùng cái dây nhợ trắng nè. Các bạn cũng có thể dùng dây lông hồi nãy cũng được luôn, hoặc là mình dùng cái dây lạc á. Đây mình dùng dây này buộc cho nó chặt lại. Mình gị cho nó chặt thì cái bánh nó mới dẻ. Rồi xong. Mình gói được 2 cái rồi, các bạn gói tiếp tục ha. Bây giờ mình sẽ đi buộc bánh tét. Gói xong hết rồi thì buộc luôn một lần cho nó nhanh. Túm cái đầu lại trước, tháo cái nút dây ở bụng bánh ra, mình bỏ đi. Rồi mình sẽ lấy một cọng dây. Dây này dây dài hơn, khoảng chừng 1 thước. Mình quấn xung quanh cái đòn bánh nè, siết cho nó chặt tay để cái bánh nó dẻ hơn. Bánh này nhỏ cho nên mình buộc khoảng chừng 4 nuột là vừa. Các bạn gị cho hơi chặt tay chút xíu. Rồi cắt dây bỏ. Vậy là xong rồi bánh tét rồi nè. Các bạn gói và mình buộc dây cho đến hết bánh tét cũng như là bánh ú luôn. Mình làm xong hết rồi nè. Bánh ú thì các bạn lấy mỗi một chùm, vậy là mình buộc 5 cái ha. Buộc vô cố định 5 cái để chút nữa mình cho vô hấp cho nó dễ. Và bánh tét cũng vậy luôn. Bắt sẵn nồi nước sôi, các bạn cho hết bánh vô trong cái xửng hấp nè. Mình chất bánh ú vô luôn. Mình dựng đứng cái bánh tét lên đi, khi hấp á, bánh không có bị móp méo. Rồi cho vô trong nồi luôn. Tính từ lúc nước sôi thì các bạn đậy nắp lại và mình hấp trong vòng 1,5 tiếng đồng hồ với cái lửa trung bình. Bánh này sau khi mà mình nấu được 1,5 tiếng thì mình tắt bếp xong rồi cái mình chờ ít nhất là khoảng chừng 2 cho đến 8 tiếng luôn. Mà bánh này mình chỉ mới chờ được có khoảng 1 tiếng mấy thôi à, nó vẫn còn nóng. Mình dỡ ra luôn ha, để quay cho các bạn xem. Các bạn để ý ở trong cái nồi vậy nè, mình giữ hơi càng lâu thì bánh nó càng nhừ ngon và chuối nó lên màu đẹp nữa đó. Đây, những cái đòn bánh chuối nè. Nếu các bạn nấu ha, cũng như mình nấu bữa nay đi, cái mình để nguyên một đêm tới sáng ngày mai mình hãy lấy bánh ra ăn thì nó mới ngon. Bây giờ mình lấy ra luôn, quay cho các bạn xem xong rồi mình bỏ trở lại cái nồi. Cho nó nóng thì mình để giữ nguyên một đêm. Bánh ú nhân thịt. Những cái ú tròn do luôn. Vì sao nó có tên bánh ú? Tại vì nó ú như nè. Bên trong á, hạt nếp nó cũng nở rồi, nó chín rồi. Nhưng mà nhừ thì nó chưa có được nhừ lắm ha. Nếu các bạn thích nhừ thì nó làm giống như mình đó. Để giữ trong nồi hơi thật là nhiều thì nó nhừ hạt nếp. Bánh mình có cho nước cốt dừa đó, cho nên là cái nếp đó nó bóng và nó có cái độ béo nữa. Bây giờ mình cắt bánh chuối ra ha. Bánh chuối thì các bạn để càng lâu nó càng lên màu đẹp. Qua mình để mới có 1 tiếng thôi á các bạn, mà chuối nó lên màu đẹp vậy nè, nó đỏ ao luôn rồi nè. Các bạn chọn cái chuối mà nó càng mùi thì nó chảy nhựa ra và nó lên màu đẹp hơn so với chuối mới chín tới.
Mình cho nước cốt dừa nhiều cho nên là cái phần bánh nó không có bị dính lá nè, và nó bóng lưỡng luôn, nhìn rất hấp dẫn. Bánh chuối thì ăn nó sẽ hấp dẫn hơn á. Không biết các bạn sao nhưng mà mình thì thích ăn bánh chuối hơn, tại vì nó ngọt ngọt và nó béo béo á. Đây, nếp nó chín nhừ, ngon lắm luôn á. Nó béo nước cốt dừa nè, và nó ngọt thơm của chuối nữa. Còn cái bánh ú á, thì cái phần nếp nó chưa được nhiều lắm, nhưng mà gia vị rất là đậm đà luôn, ăn vô nhưng rất là đậm đà. Rồi những cái đầu bánh tét này, bánh ú này mình sẽ cho lại cái nồi. Mình sẽ bật bếp lên khoảng chừng 10 phút cho nước sôi rồi tắt bếp. Các bạn sẽ ủ với cái hơi nóng á, thêm vài tiếng nữa để cho nó nhừ ngon hơn ha. Rồi đến đây thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Nếu thích kênh của mình thì vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Chia sẻ những video để mọi người đều biết đến kênh của mình. Xin chào, hẹn gặp lại video tiếp theo.